Ôi, chú xin nhá, Lộc ngoan quá nhỉ. Lộc ngoan cắn đây à? Ừ, ngoan quá, Lộc ăn nào. Ừ, đây, Lộc ngoan cắn. Ừ, rồi, nào chú lấy Lộc ăn nào. Ngoan thế nhỉ. Thôi, bây giờ của mình đến đây là hết thôi rồi. Tạm biệt các bạn ạ.